Trần Anh Tông nổi tiếng là anh minh và nhân hậu, không chỉ có tài trị quốc, ông còn có tài làm thơ. Thơ của ông trong sáng, hào sảng, mang triết lý đạo Phật. Vân Tiêu Am là một trong những bài thơ chữ Hán nổi tiếng của Trần Anh Tông. Tạm dịch là: sừng sững lọng vàng cao chạm mây, cung tiên không vướng bụi trần dây, trên đỉnh có người theo gót Phật, gió mát trăng thanh kết bạn bầy, gió thổi không ngừng quanh mặt đất, trăng tròn lơ lửng giữa trời xanh, gió ấy trăng đây cùng người ấy, hợp thành tam tuyệt thiên hạ đây.